con kia là Đấy, đã ghê thay chưa? thế rồi. Ba em cá chép. Đó, chép nè, chép vàng. Quá ghê, mới bắt về. Mới bắt về luôn. Ông anh rể tôi bắt nghe, phải giỡn phải tôi đâu. Đây, mì dinh nè. Anh vợ á, anh vợ. Anh vợ, mấy, đã ba em nữa. Một rổ cá đồng luôn, quá trời phê chưa? Quá phê chưa? Đã, ba em cá chép, rất là to. Đó, trời ơi, nó ta nó còn hảo mỡ luôn nè. Sống tươi, con này còn sống tươi hết trơn luôn nghe. Quá tươi luôn, quá sống, quá chất lượng. Chép ha. Đó, bao nhiêu đó thôi là mấy người là thấy phê rồi đó. Một rổ cá nè, đó, cá đầm nè. Tươi rồi rói luôn. Nhìn cái màu nè, dã man con ngang Đây luôn. Đó, còn sống, dã man. Sống luôn nha, còn sống luôn á. Mấy em đây còn sống, bả nước là bơi. Mì dinh á, mì dinh. Đây là chép. Đó, chép. Trời ơi, mới bắt về luôn nghe. Trời ơi, mấy bà đã mạnh lắm, còn mạnh khỏe luôn. Chép còn thở ho he luôn. Bà đang gầm á, gầm này gầm, cho nên cái mang nó mới xề ra vậy nè. Chứ còn nước đầy á, là bà bơi rồi. Bà thở bà hạ cái mỏ, bà to chà bé con dế luôn. Hay không, dép, chép đó, bà thở cái mỏ này, mỏ này. Trời ơi, cái mỏ bé thở. Vui chưa? Rồi, em xin chào quý vị nha.